Song Luân công khai có con gái lớn phỏng phao, diện mạo la tay xinh xắn, danh tính mẹ cô bé gây sốc. Song Luân là một ca sĩ diễn viên điển trai, được yêu thích của showbiz Việt. Mới đây anh chàng gây chú ý khi công khai có con gái trong tiệc sinh nhật của mình. Thông tin này nhanh chóng nhận được sự quan tâm của người hâm mộ. Mới đây trong tiệc sinh nhật tuổi 32, diễn viên Song Luân khiến dân tình bất ngờ khi dẫn một em bé lên sân khấu và giới thiệu đây là con gái của mình. Hình ảnh hai bố con tương tác ngọt ngào gây sốt mạng xã hội. Cụ thể Song Luân chia sẻ, nhiều người thắc mắc không biết em đã có người yêu chưa, nhưng em chọn một lối đi riêng vì người thành công luôn có lối đi riêng. Trong cuộc sống thì chúng ta có một là sự nghiệp, sau đó một nửa là gia đình và con cái. Và em đã có con gái, gia đình từ từ kiếm sau. Giới thiệu với mọi người đây là bé Nhã Phương, là con nuôi của em, nhưng giống như con ruột. Sau khi khoảnh khắc này chia sẻ, dân tình xích xoa trước ngoại hình xinh xắn la tay của con gái Song Luân. Được biết bé Nhã Phương có mẹ là người Việt, bố là người nước ngoài. Mối quan hệ giữa Song Luân với bố mẹ ruột bé Nhã Phương gần gũi như gia đình. Trong video con gái Song Luân khiến dân tình xích xoa vì có ngoại hình la tay xinh xắn, có thể nói thông thạo tiếng Anh lẫn tiếng Việt. Đứng trước đám đông, cô bé không ngại thể hiện tình cảm với bố nuôi khi liên tục hôn má nam diễn viên, đồng thời nhóc tì còn mang theo hoa và quà gửi lời chúc ngọt ngào đến bố nhân dịp sinh nhật. Con gái Song Luân nhắn nhủ, Happy birthday ba Luân, con thương ba. Happy birthday, I love you. Sau khi video được đăng tải, thông tin diễn viên Song Luân công bố con gái nuôi cùng hình ảnh hai bố con tương tác thân mật trước truyền thông nhận về lượt tương tác khủng. Phần lớn bình luận dành lời khen cô bé Nhã Phương vì quá đáng yêu. Vợ anh chưa có, nhưng con gái đã có nha. Hai ba con dễ thương quá. Bé con la tay nhìn xinh xắn quá, nhìn cũng có nét giống Song Luân nhỉ. Thành công với sự nghiệp diễn xuất, nhưng ít ai biết Song Luân đã từng theo đuổi đam mê ca hát suốt 10 năm. Tuy nhiên anh không để lại dấu ấn nhiều trong chuyện tình cảm, nam ca sĩ thừa nhận. Tôi nghĩ mình là người đa tình nhưng chung thủy. Đa tình nghĩa là tình cảm dạt dào, dễ rung động, yêu thích cái gì đó, không chỉ nói đến con người. Trước một tấm ảnh đẹp, tôi dừng lại rất lâu và dường như bị cuốn vào nó, say mê luôn. Tôi là người đa sầu đa cảm, nhưng khi yêu lại là người chung tình. Với hiện tại, anh trải qua hai mối tình, mỗi lần yêu kéo dài 3 đến 4 năm. Đến giờ, nghĩ về người yêu cũ, tôi thấy mình vẫn còn yêu, chưa quên người ta. Khi nghĩ về những ngày tháng từng hạnh phúc, tôi rất thấy vui. Khi có người mới, tôi biết những gì trải qua chỉ là quá khứ. Nhưng thật sự tôi không muốn quên nó, vì đó là kỷ niệm đẹp, anh nói. Hiện Song Luân độc thân, mong mỏi tìm kiếm người yêu. Đã 4 năm sau chia tay, tôi không tiến với ai cả. Lúc đầu còn thấy bình thường, nhưng đến giờ bắt đầu thấy cô đơn, muốn có người bên cạnh. Bây giờ tôi chỉ mong đi làm có người gọi mình về. Tôi sẽ đưa hết tiền cho bạn gái, chỉ mong sáng dậy cô ấy phát cho tôi tiền ăn sáng thôi. Tôi thích cảm giác đó. Song Luân từng chia sẻ, anh đã nghĩ về chuyện yên bề gia thất. Nam diễn viên trả lòng, tôi khát khao có một gia đình, khao khát có một đứa con gái. Không hiểu tại sao 1 đến 2 năm nay, gần như tự nhiên muốn có gia đình, muốn có con gái. Tìm một người phù hợp ở hiện tại khó hơn, vì tôi suy nghĩ nhiều hơn. Giờ tôi muốn có một gia đình, một người đi với mình đến cuối đời. Thời gian gần đây, bên cạnh công việc ca hát, Song Luân được đông đảo khán giả chú ý khi hoạt động tích cực trong làng giải trí. Anh tham gia nhiều dự án phim ảnh, show truyền hình. Song Luân sinh năm 1991, quê Đồng Nai, tên thật của anh Nguyễn Trường Sinh. Nhờ sở hữu gương mặt điển trai, vóc dáng chuẩn chỉnh, Song Luân được nhiều đạo diễn chọn mặt gửi vàng xuất hiện trong rất nhiều phim đình đám như Mẹ Chồng, Hoán Đổi, Hậu Duệ Mặt Trời.